cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Hôm nay chúng ta tiếp tục với series review các cái phụ kiện cho GoPro 8 Black. Đây mình có em GoPro 8 Black giá 6 triệu bao nhiêu nhỉ? 6 triệu 6 ở trên Hoàng Hà Mobile. Cái này mình mới mua. Ở đây hộp đi kèm của nó. Cái sản phẩm này là chính hãng của FPT nhá. Ok. Trước mình có làm video rồi. Và hôm nay thì mình có một cái phụ kiện đến từ Shopee. Cái hôm nay trước mình làm video mở hộp rồi, nhưng hôm đấy là chỉ là mở hộp thôi. thì ngày nay thì mình sẽ làm một video chi tiết về một cái phụ kiện mà anh em rất hay gặp, đó chính là cái kính cường lực cho cái GoPro 8 Black này. Hôm nay chúng ta thử review và dán thử xem như thế nào nhé, đối với GoPro 8 Black. Ok. Rồi, cái miếng này thực ra là mình không mua, mà cái này khi mình mua cái combo ở trên Shopee này, cái này combo sạc với cả pin Kingma á, thì người ta cho kèm luôn cái miếng dán màn hình này, thế là mình cũng không phải mua miếng dán rời nữa. Tuy nhiên một cái điều bất cập nó xảy ra là cái miếng dán này thì nó lại không phải là cho GoPro 8 Black. Mình đang dùng đây là cái bản GoPro 8 Black. Cái này thì mình thấy ở trên nhãn thì nó ghi là chỉ là cho 5, 6, 7 Black thôi. Không biết là 8 này có dán được không, nhưng mà nhiều khả năng là sẽ không dán được. Đây, bên ngoài của nó đây chính là Screen Pro B Hero ở GoPro. Thường người ta sẽ nói đến GoPro Hero, tại vì cái dòng này là dòng máy quay hành động. Khi các bạn quay đến cái thước phim hành động thì các bạn có cảm giác như là chúng ta sẽ trở thành những siêu anh hùng vậy, nên người ta thường là GoPro Hero vậy. Nhưng mà nhãn hàng là GoPro nhá. Rồi, đó là một chút chia sẻ bên người thôi. Bây giờ chúng ta sẽ review xem là cái miếng dán này như thế nào. Không biết có dán được cho 8 Black không, cũng là một thử nghiệm. Ở ngoài này các bạn sẽ thấy rằng cái miếng dán này chúng ta sẽ có hai cái. Một là chúng ta sẽ dán màn hình LCD ở đây, LCD, và chúng ta sẽ có là một miếng dán cho lens, đó chính là cái phần mắt cam này. Đây, cái mắt cam cho GoPro này. Đó. Thường thì mình thấy người ta bán cái bộ cho GoPro nó sẽ có 3 miếng cơ. Một là cái dán lens này, một cái dán, cái này gọi là cái front LCD, còn cái này là cái back LCD này. Cái này là cái GoPro thì cái màn hình nó sẽ cảm ứng, và chúng ta sẽ phải thao tác trên này khá là nhiều luôn anh em. Tại vì GoPro nó chỉ có 2 phím bấm thôi, một là phím nguồn này, kết hợp cả phím mode, và trên này là phím quick shot để bấm quay nhanh hoặc là chụp nhanh. Hết rồi. Đây là chúng ta sẽ phải thao tác cảm ứng khá nhiều. Rồi, mình sẽ đi vào chi tiết bên trong cái sản phẩm này nhá. Cái này thì như bộ này giá chỉ có 25.000 thôi. Còn nếu mà anh em mua bộ chuẩn cho GoPro 8 thì nó sẽ rơi vào tầm 40.000. Được 3 miếng. Rồi, đây là cái kính cường lực 9H nha anh em. Đây đi kèm, mình sẽ mở ra cho anh em xem bên trong là có gì này. Bên trong cái kính cường lực này chúng ta sẽ có là ở đây. Đầu tiên là anh em sẽ có được một cái miếng vải màu xanh này. Anh em mà đeo kính thì sẽ thấy cái miếng vải rất là quen. Đây là cái miếng vải đa dụng chuyên để lau kính. Đó. Cắt góc ria rất là khiếp luôn. Đó. Thường là cái bộ kính cường lực cho điện thoại nó cũng sẽ tặng kèm cái miếng này, nhưng mình chẳng bao giờ mình dùng. Rồi, chúng ta cũng sẽ có là một cái miếng, hai miếng này, hai miếng white này, hai cái miếng này để vệ sinh màn hình hoặc là kính trước khi chúng ta đặt cái miếng dán vào. Nó sẽ có là một miếng wet, là một miếng ẩm. Anh em sẽ bôi cái ở trong này nó có cái dung dịch như là cái dung dịch nước rửa kính ấy, bôi lên cái màn hình này, quẹt đi, sau đó sẽ dùng cái dry khô này để lau. Và trước khi dán thì chúng ta sẽ quẹt thêm cái này nữa để phang cái miếng kinh lực. Cái này thì nó giống hầu hết các cái miếng dán cường lực điện thoại khác thôi, nó sẽ có một cái gói này, không có gì đặc biệt. Và chi tiết chính về cái sản phẩm đó chính là cái miếng cường lực đây, cho hết rồi. Chúng ta sẽ có là hai miếng dán cho LCD và lens projector. Projector là bảo vệ đấy không? Đấy, bóc nó ra này. Đó. Chúng ta sẽ có hai miếng dán nhá. Đây, miếng đầu tiên to nhất đó chính là nó ghi là front film set, pick up the mark with picture. Đây có một miếng đỏ là back side film set. Đó. Một số 2 đây anh em. Đây, nó có luôn cả số cho anh em này. Đó. Đó. Front film set, Pierre Mark
Đây chính là cái miếng dán chúng ta sẽ ốp vào màn hình LCD ở đây. Mình sẽ ướm thử cái miếng này với GoPro 8 nhá. Cái bộ này là bộ cho 567 đi kèm. Nhắc lại lần nữa thôi anh em bảo là ông này mua cái bán dán nó không khớp, vì đây là bộ đi kèm, tôi chỉ là review thôi. Mình sẽ làm, mình thử xem nào. Ồ, cảm quan thì mình thấy nó khá là khít với cái miếng này. Được. Hai thằng này nó dùng chung một cỡ màn hình em ạ. Được, gắn được. Đó, được nhá. Nó cũng đang không biết là dán 1, 2 như nào. Đây, đây. Trước khi dán mình sẽ phải lau qua cái này nhá. Rồi, miếng đầu tiên ok này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một miếng nữa. Cái này là cho lens projector, bảo vệ cái lens là cái mắt quay. Rồi, cũng giống như là cái miếng LCD kia thôi, nó có hai mặt, mặt trước và mặt sau một vấn đề. Phím số 1 là back side, đây là mặt đằng sau phím set. Cái này là front phím set. Cái này chúng ta sẽ đặt cái mặt lên trước, bóc cái số 1 này ra, ụp lên. Đấy, mình hiểu là như vậy. Đây là cái miếng cho mắt lens, nhưng mà mình nhìn thấy đây thì khả năng là không vừa với cái con 8 Black này rồi. Cái miếng này thì nó không vừa với 8 Black anh ạ. Nó hơi vênh hơn một chút so với cái lens của 8 Black, không khít rồi. Đây này, nó thụt ra đến tận đây rồi anh em ạ. Đó, mình thử xoay theo chiều dọc thế nào. Chiều dọc thì cũng không vừa luôn. Mình dán này mình sẽ bị hở như này, không thể dán được anh em nhé. Tại vì cái này nó keo nó sẽ dính vào, nó sẽ mờ lens. Mà có khi lens cũng chẳng phải dán đâu không ạ. Lens thường nó đi kèm nó sẽ có một cái chụp như này. Đây, anh em có thể mua cái chụp lens này, đi đâu mình thể chụp vào cái lens này để tránh nó xước lens, bụi vào lens và những cái vết vân tay như này. Đó, anh nhìn đâu, đầy vết vân tay này, bẩn, rất là bẩn luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ thực nghiệm là chúng ta sẽ dán thử luôn cái kính cường lực này lên. Ở đây thì mình cũng nói luôn là cái này không vừa với cái lens của mình, nên mình sẽ không dán cái lens này, và mình chỉ dán duy nhất là cái LCD cho cái con GoPro này thôi. Rồi, việc đầu tiên khi dán cái này chúng ta sẽ vệ sinh. Ở đây mình sẽ không dùng cái bộ này nhá. Thường anh em có thể dùng cái bộ này, nhưng mình thấy cái này nó lau không sạch lắm. Mình sẽ sử dụng cái dung dịch nước lau kính này chúng ta hay gặp này, một chiếc khăn lau mắt kính bình thường thôi, nhưng mà cái này nó có cái độ phải bông nhá. Đây, em nhớ chọn những cái loại nó hơi bông bông này này. Đó, mình sẽ gập làm đôi. Góc này thì mình sẽ bôi, mở này ra đấy anh em, nó đang có đây. Đấy, bôi một chút thôi, nước rửa kính nhá. Rồi chúng ta sẽ vệ sinh qua cái mặt LCD này. Anh em nhớ là lau sạch nhá. Đấy, nước đầu là bôi nước lên. Rồi mình sẽ xoay lại cái khăn này. Mình sẽ lấy cái mặt nó hơi ướt này anh em này, quẹt từ trong quẹt ra, quẹt từ trung tâm quẹt vào. Đấy, tiếp theo mình sẽ lấy mặt bên này. Rồi ta sẽ quẹt. Nhớ là dán cường lực nghe phải lau sạch nhé. Rồi, sạch như cậu với mợ rồi. Đây, để lau sạch, không để lại vết bẩn nào. Rồi, cái này là sạch lắm rồi đấy. Giờ mình sẽ bắt đầu mình ướm thử nhá. Đấy, anh em ướm thử này. Rồi, bây giờ mình sẽ bóc luôn. Bóc luôn này. Đây là cái mặt đằng trước này. Thì mình sẽ bóc cái số 1 này. Đấy, anh em thấy không? Mình bóc nó sẽ tóe ra này này. Đó. Đấy, anh em sẽ đặt này vào này. Mình sẽ đặt luôn nhá. Đặt khít để tránh để chúng ta bóc ra dán lại ấy, nó sẽ rất là xấu. Đấy,
Rồi. Ra cái này luôn các bạn. Bắt đầu vuốt. Cái này nó không bị hở mép mấy không ạ? Rồi, vậy được rồi đây. Này mình cũng không phải là thợ dán đâu, mình dán được kinh nghiệm rồi anh em. Rồi mình sẽ bóc cái này đi. Trời ơi, ông thấy không, nó loang lổ kinh chưa. Nó ra cái vết của cái xanh này, bố tổ là khỉ nó dính chắc quá. Tôi sẽ phải dùng cái côn này tôi đánh thôi không ạ. Dùng côn này đánh này đi. Mẹ ơi, tôi phải dùng đến Sikana tôi mới đánh được cái vết này. Anh em là làm về máy ô tô chắc biết đến cái Sikana rồi. Cái này nó chuyên, nó là xăng đấy. Đấy, Sikana thì mới hết được. Sợ thật. Dùng cái Sikana để đánh cái vết ô tổ, nó cho nó cái băng này nó dở hơi quá, nó cho cái miếng nhựa vào, thành ra mình dán bóc khó kinh nghị luôn. Rồi, và để tẩy hết mùi Sikana thì mình sẽ phải dùng đến là cái nước lau kính nha anh em. Cái Sikana này nó chuyên để lau các cái vết dính như kiểu dính các thứ đấy. Rồi, mình sẽ dùng cái khăn này, mình sẽ tẩy hết những cái vết tròn đi anh em ạ. Nó còn bóng hơi mình sẽ phải tẩy hết đi nhá. Ấn mạnh vào. Rồi, được hết rồi. Bây giờ mình sẽ bật thử máy để cho anh em xem là sau khi chúng ta đã dán cái miếng cường lực để xem nó như thế nào nhá. Bật lên này. Rồi. Anh em thấy không? Nói chung là mình thấy nó cũng thực ra là cũng không nổi khít lắm, nhìn kỹ nó vẫn có những cái đường hở đây này. Đấy, nó vẫn có những đường hở. Cái đây, cái vết này là cái đèn nhá, đèn báo quay anh em ạ. Rồi, nói chung là cũng được rồi. Ok, như vậy trong video ngày hôm nay chúng ta đã review về cái miếng dán cường lực cho GoPro Hero 8. Đây, vẫn còn miếng nữa. Cái miếng này thì thôi chả dán anh em ạ. Dán trên này không ăn thua đâu. Miếng này nó cái này nó hình chữ nhật, cái mắt này nó hình vuông cơ mà. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo. Cái này cũng không dán được ở đây luôn anh em ạ. Chỉ dán được tận dụng được mỗi cái mặt đằng sau thôi, dán LCD thôi. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn. Ok, xin chào gặp lại trong các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm khác liên quan đến GoPro nha.